Xin chào mọi người, lại là Sang đây. Hôm nay Sang mời các bạn cùng mình thực hiện một chuyến bay đặc biệt, không cần di chuyển, chỉ cần trí tưởng tượng và cảm xúc. Chúng ta sẽ bay lên thật cao, vượt qua mây trời để chiêm ngưỡng những kỳ quan vĩ đại nhất của mẹ thiên nhiên, các đỉnh núi hùng vị nhất hành tinh. Từ những đỉnh tuyết trắng quanh năm đến núi lửa sừng sững, mỗi ngọn núi đều kể một câu chuyện riêng. Hãy thắt dây an toàn, chuẩn bị cho một hành trình hình ảnh và cảm xúc khó quên. Đi thôi nào mọi người ơi! Điểm đến đầu tiên, đỉnh Everest, nóc nhà của thế giới. Từ trên cao, Everest hiện ra như một vương quốc băng tuyết, trắng xóa và lấp lánh dưới ánh mặt trời. Những dãy núi xung quanh trông như những người lính can về, tôn lên sự uy nghi của Everest. Ánh nắng phản chiếu trên lớp tuyết dày, tạo nên khung cảnh như hàng triệu viên kim cương. Camera lượn quanh đỉnh, lộ rõ những sườn núi hiểm trở, vách đá dựng đứng phủ băng tuyết. Đây là nơi biết bao nhà leo núi dũng cảm khao khát chinh phục. Nhìn từ trên cao, ý chí con người càng trở nên đáng khâm phục. Những dải mây trắng lừng lờ bên dưới như dòng sông mây ôm lấy chân núi. Đỉnh Everest vươn lên trên biển mây, kiêu hãnh và đơn độc. Từng khe nứt trên sông băng, từng khối tuyết bị gió bào mòn qua hàng triệu năm, tạo nên một bức tranh điêu khắc tuyệt mỹ. Cảm giác nhỏ bé trước thiên nhiên, nhưng cũng đầy cảm hứng để vượt qua giới hạn bản thân. Everest không chỉ là một khối đá và băng, mà là biểu tượng của khát vọng vươn cao. Hãy tưởng tượng bình minh lên, ánh nắng nhuộm vàng cằm đỉnh núi trên nền tuyết trắng, một cảnh tượng không thể quên. Góc nhìn từ trên cao cho ta cảm giác tự do, như chim đại bàng bay lượn. Everest dạy ta về sự khiêm tốn và nguồn cảm hứng sống ý nghĩa hơn. Hình ảnh đỉnh núi trắng xóa, kiêu hãnh vươn lên trên biển mây sẽ còn mãi trong tâm trí. Một vẻ đẹp thực sự làm rung động lòng người. Chuyện tham quan nóc nhà thế giới tạm dừng tại đây. Hãy giữ lại cảm xúc cho những đỉnh núi tiếp theo. Sẵn sàng chưa? Chúng ta tiếp tục hành trình. Rồi Everest, chúng ta đến với K2, ngọn núi hoang dã và thách thức nhất hành tinh. Nếu Everest là vị vua uy nghi, thì K2 là chiến binh gai góc, đầy thử thách. Từ trên cao, K2 như một kim tự tháp hoàn hảo, các mặt dọc đứng, định nhọn hoạt như muốn chọc thủng bầu trời. Không có nhiều núi về tinh chế chắn, K2 càng thêm đơn độc giữa vùng băng giá. Màu trắng của tuyết xen lẫn màu đen của đá trơ trụi, tạo nên bức tranh kịch tính. Những sông băng nứt toác, vực sâu hun hút, khối băng treo lơ lửng, tất cả đều toát lên sự nguy hiểm. Nhưng chính sự hiểm trở ấy lại tạo nên vẻ đẹp mê hoặc, nguyên sơ. K2 giữ trọn nét hoang dã, như đưa ta trở về thời kỳ sơ khai của trái đất. Mây cuồn cuộn vân vụ quanh đỉnh như che giấu bí mật của ngọn núi này. Ánh sáng cuối ngày nhuộm đỉnh núi màu cam tím tạo nên khung cảnh ma mị. K2 không thân thiện mà thách thức tất cả bằng vẻ ngoài khắc nghiệt. Sức hút của nó khơi dậy khát khao khám phá trong mọi người. Nhìn từ trên cao, ta thấy rõ cấu trúc địa chất phức tạp, những lớp đá xẹp trống qua hàng triệu năm. K2 là tuyệt tác của thiên nhiên, vừa là nghệ sĩ, vừa là nhà sử học. Nếu Everest choáng ngợp bởi sự vĩ đại, thì K2 khiến ta rùng mình trước vẻ đẹp hoang dại. Mỗi ngọn núi đều có tính cách và câu chuyện riêng. Hình ảnh kim tự tháp băng đá sừng sững, nhọn hoạt của K2 sẽ là ký ức khó phai. Vẻ đẹp không chỉ đến từ sự hiền hòa, mà còn từ sự mạnh mẽ, gai góc và nguy hiểm. K2, chiến binh thực thụ của tự nhiên. Hành trình tiếp tục, hãy cùng Sang khám phá những đỉnh núi tiếp theo. Sẵn sàng chưa? Tạm biệt châu Á, chúng ta bay đến châu Phi, nơi có nắng, gió và thảo nguyên bao la. Điểm đến của chúng ta hôm nay là Kilimanjaro, nóc nhà của châu Phi. Từ trên cao nhìn xuống, Kilimanjaro giống như một hòn đảo tuyết khổng lồ nằm giữa biển rừng xanh mượt và thảo nguyên rộng lớn. Dưới chân núi là một bức tranh đầy màu sắc, màu xanh của cây cối, màu vàng của cỏ khô, cùng với những đàn vòi, ngựa vẫn đang thong dong gầm cổ. Đỉnh núi phủ đầy tuyết trắng xóa, tạo nên một sự tương phản thật đặc biệt giữa cái lạnh giá của băng tuyết và sự ấm áp của vùng nhiệt đới. Giữa đồng bằng rộng lớn, Kilimanjaro đứng đó một mình, thật kiêu hãnh và uy nghi. Chiếc flycam của chúng ta sẽ lướt qua các đồi thực vật khác nhau theo độ cao, từ rừng rậm, cây bụi, đồng cỏ, đến những vùng hoang mạc đá và băng giá. Trên đỉnh núi là miệng núi lửa đã không còn hoạt động, được bao phủ bởi những dòng sông băng đang dần tan chảy. Những đám mây trắng bồng bềnh tự lại ở lưng chừng núi, trông như một chiếc đại mềm mại quấn quanh ngọn núi vậy. Đỉnh núi vươn cao trên biển mây, giống như một thiên đường đang lơ lửng giữa không trung. Khi bình minh hay hoàng hôn buông xuống, đỉnh núi và biển mây được nhuộm thành những màu hồng, cằm rực rỡ, đẹp đến nao lòng. Kilimanjaro không chỉ là một ngọn núi, mà còn là linh hồn, là niềm tự hào của châu Phi, xuất hiện trong biết bao câu chuyện và bài hát. So với Everest hay K2, Kilimanjaro mang lại một cảm giác ấm áp và gần gũi hơn, gắn liền với sự sống trù phú bên dưới. Bóng núi khổng lồ đổ dài trên đồng bằng, trông như một chiếc đồng hồ thiên nhiên khổng lồ vậy. Càng ngắm nhìn, chúng ta càng yêu thêm vẻ đẹp đa dạng của hành tinh này, đúng không các bạn? Tiếp theo, chúng ta đến châu Âu, dãy Alps, nơi có Matterhorn biểu tượng.
Matterhorn nằm giữa Thụy Sĩ và Ý, nổi bật với hình dáng kim tự tháp uốn cong, bốn mặt đối xứng, định nhọn hoạt. Hình dáng này quen thuộc đến mức xuất hiện trên bao bì sô-cô-la nổi tiếng. Được ngầm Matterhorn ngoài đời, dù chỉ qua màn ảnh, vẫn là trải nghiệm khác biệt. Sự đơn độc của Matterhorn giữa dãy Alps đông đúc làm nên nét kiêu hãnh đặc biệt. Sườn núi dọc, tuyết khó bám, tạo nên sự xen kẽ giữa trăng tuyết và xám đá như những đường vân tuyết đẹp. Flycam lượn quanh, lộ rõ vách đá thẳng đứng, sổng núi sắc như dao cao. Matterhorn là một trong những đỉnh cuối cùng của Alps được chinh phục, tăng thêm sự huyền bí. Bình minh, chỉ đỉnh núi được nhuộm hồng câm rực rỡ, hiện tượng Alpenglow kỳ ảo. Dưới chân núi là hồ nước trong xanh, phản chiếu đỉnh Matterhorn kiêu hãnh. Những ngôi làng nhỏ xinh trong thung lũng, nhà gỗ mái đỏ, làn khói bếp lững lờ. Sự hiện diện của con người tô điểm thêm cho vẻ đẹp thiên nhiên. Matterhorn thay đổi theo mùa hè, lồi đá xám gai góc, đồng phủ tuyết trắng xóa. Dù mùa nào từ trên cao, nó vẫn giữ vẻ đẹp uy nghi, cuốn hút. Matterhorn là tác phẩm điêu khắc hoàn mỹ của tạo hóa, truyền cảm hứng về sự hoàn hảo và giá trị bền vững. Hình ảnh đỉnh núi nhọn hoạt giữa bầu trời xanh sẽ còn mãi trong tâm trí. Từ châu Âu, chúng ta bay đến Bắc Mỹ, Alaska, nơi có Denali, ngọn núi cao nhất lục địa này. Denali là một khối núi khổng lồ, quần thể các đỉnh và sông băng trải dài trên diện tích rộng lớn. Không nhọn hoạt như Matterhorn, Denali vững chãi như pháo đài băng giá. Độ cao so với đồng bằng xung quanh cực lớn, khiến nó càng thêm ấn tượng. Tuyết và băng phủ trắng từ đỉnh xuống chân, những sông băng lớn uốn lượn như con chăn trắng, vết nứt sâu hoằm trên sông băng, vẻ đẹp nguy hiểm và kỳ vị. Thời tiết ở Denali khắc nghiệt, thường xuyên bị mây và bão tuyết bao phủ, được ngắm toàn bộ ngọn núi từ trên cao là điều hiếm có. Khi mây tan, đỉnh núi trắng xóa nổi bật trên nền trời xanh, khoảnh khắc ngoạn mục. Xung quanh là vườn quốc gia Denali, vùng đất hoang dã gần như không dấu chân người. Không có làng mạc, chỉ có núi, băng, tuyết và động vật hoang dã như gấu xám, tuấn lộc. Mặt trời mùa hè gần như không lặn, cho phép chiêm ngưỡng Denali dưới ánh sáng ban ngày kéo dài. Hoàng hôn, bình minh nhuộm núi bằng gầm màu pastel tuyệt đẹp. Denali là biểu tượng cho sức sống mãnh liệt, khả năng thích nghi phi thường của tự nhiên. Ngắm nhìn Denali từ trên cao, ta cảm nhận sức mạnh, sự vững chãi và vẻ đẹp thuần khiết. Denali dạy ta về kiên nhẫn, sức chịu đựng, vượt qua thử thách để đứng vững như người khổng lồ băng giá này. Hành trình tiếp tục, hãy cùng sang khám phá Nam Mỹ. Từ Alaska, chúng ta bay xuống Nam Mỹ, đến dãy Andes, xương sống của lục địa. Aconcagua, ngọn núi cao nhất ngoài châu Á, mang vẻ đẹp khô cằn, đầy màu sắc. Không nhiều tuyết như Himalaya hay Denali, các sườn núi lộ ra nhiều lớp đá màu đỏ, nâu, vàng, xám, như bức tranh trừu tượng khổng lồ. Aconcagua có hai đỉnh chính, nối bằng sống núi dài, cấu trúc phức tạp với vách đá, thung lũng, sông băng nhỏ. Sông băng Ba Lan nổi bật trên nền đá đỏ, tạo điểm nhấn ấn tượng. Xung quanh là hoang mạc núi cao, cảnh quan giống sao Hoa hơn là trái đất. Dù khô khan, Aconcagua vẫn có sông băng cung cấp nước cho vùng rộng lớn Argentina. Dòng sông nhỏ từ băng tan len lỏi qua hẻm núi đầy màu sắc, sự sống vẫn phát triển ở nơi khắc nghiệt. Aconcagua dễ leo hơn về kỹ thuật, nhưng độ cao và gió mạnh vẫn là thử thách lớn. Flycam bay lên cao, toàn bộ dãy Andes hiện ra trùng điệp, kéo dài đến tận chân trời. Aconcagua đứng cao hơn tất cả, như người lính gác khổng lồ của Nam Mỹ. Vẻ đẹp thô ráp, trần trụi, phô bày cấu trúc địa chất và màu sắc cho thế giới thầy. Khi mặt trời lan, ánh sáng xiên làm nổi bật từng lớp đá, từng màu sắc, cả ngọn núi như bùng cháy trong sắc đỏ, cằm. Bầu trời trong xanh, không khí khô, làm nên cho Aconcagua càng thêm nổi bật. Dấu chân nhỏ bé của con người trên núi là minh chứng cho khát khao chinh phục không ngừng nghỉ. Aconcagua nhắc nhở ta vẻ đẹp có thể đến từ sự đa dạng, thô ráp và bao la của thiên nhiên. Kết thúc hành trình, Sang mời mọi người đến Nhật Bản chiêm ngưỡng núi Fuji, biểu tượng thanh lịch của xứ sở mặt trời mọc. Từ trên cao, Fuji hiện ra với hình nón đối xứng tuyệt đối, đỉnh phủ tuyết trắng nổi bật trên nền trời xanh. Vẻ đẹp của Fuji là sự hài hòa, cân đối và thanh lịch, không choáng ngợp mà tinh tế. Ngọn núi soi bóng xuống ngu hồ trong xanh, tạo tổng thể hoàn hảo, biểu tượng yên bình của người Nhật. Mùa hoa anh đào, Flycam lướt qua biển mây hoa hồng phần, phía xa là đỉnh Fuji trắng xóa, khung cảnh lãng mạn, tinh khôi. Fuji là núi lửa còn hoạt động, miệng núi lửa gần như hoàn hảo trên đỉnh. Ẩn sau vẻ đẹp thanh bình là sức mạnh tiềm tàng của trái đất. Xung quanh Fuji là thành phố, làng mạc, con đường, tất cả hài hòa, tôn trọng ngọn núi thiêng. Đối với người Nhật, Fuji là vị thần, biểu tượng văn hóa và tâm linh sâu sắc. Có ngày Fuji ẩn mình trong mây, rồi bất chợt hiện ra rạng rỡ, tráng lệ. Đêm xuống, ánh đèn thành phố dưới chân núi tạo tầm thẳm ánh sáng rực rỡ, đỉnh núi trầm mặc dưới bầu trời sao, sự tương phản giữa cuộc sống hiện đại và sự vĩnh cửu, tĩnh lặng của thiên nhiên.
ngầm Fuji sang cảm nhận sự bình yên, vẻ đẹp xoa dịu tâm hồn. Fuji không thách thức mà nhẹ nhàng mời gọi, ôm ấp mọi người vào lòng. Đó là nguồn cảm hứng bất tận cho nghệ sĩ, nhà thơ, họa sĩ Nhật Bản. Fuji dạy ta về vẻ đẹp của sự cân bằng giữa sức mạnh và mềm mại, giữa thiên nhiên và con người. Hành trình khám phá những đỉnh núi hùng vĩ nhất từ trên cao khép lại với hình ảnh Fuji thanh tú, yên bình, một cái kết đẹp cho chuyến đi đầy cảm xúc. Vậy là chuyến bay khám phá những ngọn núi hùng vĩ nhất hành tinh đã kết thúc. Mỗi đỉnh núi Everest, K2, Kilimanjaro, Matterhorn, Denali, Aconcagua, Fuji đều mang một vẻ đẹp, một câu chuyện và cảm xúc riêng. Thiên nhiên thực sự vĩ đại và kỳ diệu, phải không mọi người? Sang tin rằng mọi người sẽ có một ấn tượng đặc biệt với một ngọn núi nào đó. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình tiếp theo.